xin chào các bạn. Và hiện giờ thì Hoàng Anh Travip đang có mặt tại sân bay Đà Nẵng để mà thực hiện một cái chuyến bay hết sức là đặc biệt. Chuyến bay sẽ từ Đà Nẵng đi Huế. Chắc các bạn cũng sẽ thắc mắc là có hãng hàng không nào mà khai thác một cái đường bay ngắn giữa hai thành phố ngắn này, hai thành phố rất là gần nhau thế này đúng không? Và bây giờ thì các bạn hãy cùng theo dõi chuyến bay đặc biệt này với Hoàng và Travip nhé. Và đây tình cờ gặp một người quen ở đây. Hello, anh có phải là anh Nam Taylor Smith hả? Anh đây, chào em. Vui gặp anh hả? Có phải là bọn em ở bên yêu máy bay đúng không? Đúng anh ơi. Bọn em đi đâu đây? Em đi bay đi Huế. Đi Huế. Huế à? Đi thủy phi cơ đúng không? Đúng rồi. Đi cùng chuyến rồi. Hơi lố này chị, hơi lố rồi. Thì anh em hẹn nhau từ trước rồi. Và bây giờ thì các bạn hãy cùng theo dõi chuyến đi này nhé. Bây giờ thì anh em vào check in cái đã. Tới giờ làm thủ tục thì hai anh em sẽ tiến tới quầy thủ tục của Hải Âu để bắt đầu check in nha các bạn ơi. Và quầy thì nằm ngay sát cửa an ninh luôn nên là lát nữa làm thủ tục xong đi ra rất là nhanh. Vé này viết tay. Đúng rồi, vé viết tay vì khi boarding pass lên nó sẽ rất là đặc biệt, nó không phải vé in, nó cái vé một cái boarding pass mà như là không giống hãng nào hết, rất là đặc biệt các bạn. Có hành lý xách tay em. Anh tại vì ngoài là làm tải thôi ấy, cho nên là em mới cân hành lý trọng lượng gần cơ thể mình luôn á, anh đứng lên cân dùm em. Ok rồi. Cân chứ không? Là em đeo cả ba lô là lên cân. Và bây giờ thì là cái này mình phải vừa khác với là các loại phương tiện khác thì mình phải vừa cân hành lý và cân trọng lượng cơ thể luôn. Nên đây là một cái điều thú vị mà khi các bạn đi thủy phi cơ. Ôi mình đã 68 cân rồi. 68 ạ. Tức là cộng cả bữa sáng vừa rồi nữa. Cộng cả điện thoại. Cộng cả điện thoại rồi ví bóp cái thứ nữa. Lấy xách tay của mình đâu ạ? Lấy xách tay này. Bây giờ thì Travip đã có thẻ lên tàu bay của các bạn, một cái thẻ boarding pass cực kỳ đẹp luôn, có màu sắc rất là tươi tắn và đặc biệt cái boarding pass này là mình viết tay chứ mình không có in ra. Ở trên đây thì nó có đầy đủ thông tin là tên của mình, chuyến bay, điểm đi là Đà Nẵng, điểm đến là Huế, đó. Giờ lên máy bay có hết nè, cửa số 1 nè. Và ở trên đây đặc biệt là không có số ghế, bởi vì lên đây chúng ta sẽ ngồi tự do, rất là thú vị. Là đã xong thủ tục rồi thì bây giờ mọi người sẽ vào cổng ngay luôn, rất là nhanh, làm thủ tục xong cái là vào luôn, không có chần chờ gì hết. Và lần đầu tiên mà cầm trên tay một cái boarding pass viết tay như thế này thì cảm giác rất là thú vị, rất là hay. Bây giờ tụi mình vào cửa kiểm tra an ninh rồi nha, mình được vào cửa kiểm tra an ninh ưu tiên luôn nha các bạn. Và hôm nay thì là khác với những cái chuyến bay khác thì chuyến bay này hành khách được đi một cái cửa ưu tiên đúng không? Mà cái cửa đó thì bình thường là mình phải đi hạng thương gia nè, hoặc là đi có các hãng thẻ cao cấp của các hãng không thì mình mới đi được cái cửa đó. Nhưng mà đối với bạn đi thủy phi cơ thì là cứ thẳng tiến vào cửa đó thôi, rất nhanh và có nhân viên dẫn vào nữa. Hôm nay trời đẹp ha Hoàng ha? Hôm nay trời nắng rất là to luôn, ngoài trời có vẻ rất là nóng nhưng mà đây là một cái điều kiện rất tốt để mình bay thủy phi cơ mình ngắm. Tại vì trời trong chút mây nào hết nên là mình đi rất là tốt cho việc ngắm cảnh. Nó không bị mù, nó không bị mù. Và bây giờ thì mọi người sẽ xuống cổng số 1 đây và có phi công, hai anh phi công đã đứng chuẩn bị ra cửa rồi. Để ý thấy là cơ trưởng như mặc quần đùi nó không phải mặc quần dài. Đúng rồi, thủy phi cơ bên Maldives cũng vậy, người ta cũng mặc quần đùi á cho thoải mái. Tại vì cái điều kiện làm việc nước, mặc dù chuyến bay này không có nước nhưng mà cơ trưởng mặc quần đùi cho. Đúng rồi, không lần trước đi thủy phi cơ mà ở Hạ Long mà đậu xuống nước á là phi công cũng mặc quần đùi luôn. Và anh thấy cũng mà thậm chí ở bên Maldives là thậm chí còn đi chân đất. Họ mặc quần đùi và đi chân đất, đúng rồi. Rất là thoải mái mà rất là vui, cảm giác như mình đang đi một chuyến bay đến một cái hòn đảo thiên đường vậy đó. Rồi bây giờ đây, cổng lên máy bay đây rồi và bây giờ anh em chuẩn bị ra, nói chung là cũng hồi hộp lắm. Đây không phải lần đầu tiên Travip đi thủy phi cơ nhưng mà vẫn rất hồi hộp bởi vì sao là cái chặng bay này là một chặng bay rất là đặc biệt. Đúng rồi, rất là ngắn mà đây là giữa Huế và Đà Nẵng chưa bao giờ có một cái chuyến bay chưa có một cái hãng không được khai thác cả và đây là lần đầu tiên. Và trên đường đi thì mình sẽ dự kiến là mình sẽ được ngắm rất là nhiều các cái cảnh đẹp của Đà Nẵng nè, của Huế nè.
lên xe buýt rồi các bạn ơi. Rồi bây giờ mọi người đang trên xe buýt để đi ra chỗ bãi đậu của máy bay Hải Âu. Hôm nay mình sẽ bay chiếc Cessna Caravan đúng không? Đúng rồi anh. Và đặc biệt là đoàn hôm nay rất là ít người, chỉ toàn những vlogger thôi. Em không nên dùng chữ ít người cho nó, hôm nay chỉ có chúng ta thôi. Chỉ có chúng ta trên máy bay thôi. Và có thể nói là bao chọn máy bay luôn. Và theo như cách nói của Hoàng Nam khi nãy là chúng ta có thể làm chủ được cái tình hình ở trên máy bay. Và hôm nay Nam đang cười nhăn nhở phía sau. Và có một cái điều nữa là hôm nay thì là bình thường á, cái loại máy bay này nếu mà các bạn bay ở dưới Hạ Long thì sẽ lắp thêm cái phao. Mà hôm nay thì chúng ta chỉ bay từ Đà Nẵng đi Huế thôi, sẽ không đáp trên mặt nước, cho nên là cũng cái máy bay này sẽ tháo cái bộ phao ra, nên là ngay lúc này đây thì nó không được gọi là thủy phi cơ, nhưng mà mình tạm gọi là máy bay Hải Âu đi ha. Cái chiếc này là nhắc lại với các bạn là chiếc Caravan Cessna. Thì bây giờ thì cũng gần đến cái bãi đậu rồi, chúng ta sẽ được ngắm nhìn chiếc máy bay nhỏ xinh của Hải Âu. Let's go. Các bạn phi công đang chuẩn bị cho chuyến bay này rồi các bạn. Đó. Và tàu bay hôm nay số đăng bại là VNB466, cũng là số hiệu của chuyến bay luôn. And here is the captain for the flight today. What's your name? Justin. Justin. Hi, yes. Justin. Very nice to meet you. Nice Where you from? From Canada. Oh, Canada. Yes. Okay, so today we will fly straight to Huế, or we'll just go around to see some landscape on the way. We will fly straight to Huế, but we will see a little bit of landscape on the way as we go over the pass there. So, and then once we get to Huế, we will see the citadel and a couple of the tombs. We'll fly over before land. Oh, that's yes. beautiful. Yes. So how long is the flight today? It should be about 40 minutes. Oh yeah, wow. So it's actually a little bit shorter to get to Huế, but because we had a little extra time to do a little sightseeing when we get there, then okay. It's a little bit longer, so thank you for flying with us today, and well, we hope today will be a very nice flight because the weather is really good, beautiful, right? Yeah, it's nice, a little warm, but it's not too bad. Yeah, can't complain. In Canada, it's cold, so. Và đây là bạn cơ phó hôm nay, bạn Hoàng. Đó, hôm nay bạn Hoàng sẽ cùng với cơ trưởng Justin sẽ bay cùng chúng ta đi Huế. Và từ Huế thì anh em sẽ ở đó một chút và sẽ quay về lại đúng không? Đúng rồi. Và hôm nay thì thời gian bay như là nghe nói là 40 phút đúng không? Vâng, 40 phút. Và mình sẽ có bay ngắm cảnh, tức là trước khi hàng anh xuống Huế mình có được ngắm những cái cảnh đẹp nào đó. Có bay ngắm cảnh một vòng với thành phố Huế. Đúng rồi, và hôm nay thời tiết rất là đẹp, hy vọng hôm nay là một chuyến bay rất là tuyệt vời. Cảm ơn Hoàng và cơ trưởng Justin và chúng ta cùng bay thôi. Cảm ơn. Bây giờ Hoàng và Travis sẽ dẫn các bạn đi một vòng quanh máy bay để cho các bạn ngắm rõ hơn máy bay. Và các bạn máy bay này thì các bạn thấy chỉ có một cánh quạt thôi. Nếu các bạn xem vlog yêu bay các bạn thấy những cái chiếc thủy phi cơ ở Maldives thì nó sẽ có hai cánh quạt ở hai bên, những cái lại thì chỉ có một cánh quạt thì thôi. Và cái điều đó là một cái điều rất tuyệt vời. Tại sao? Là nếu như không có cánh quạt ở đây thì chúng ta có thể là nhìn ra ngoài cửa sổ, chúng ta ngắm nó đẹp hơn mà không bị vướng. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi một vòng quanh. Đây các bạn của tập đoàn Thiên Minh TNT. Đó, và đây là cái cửa sổ để thi công leo lên lái là các bạn thấy cái cầu thang này nè, ở buồng lái đây khác nữa chúng ta sẽ được xem nó ấy hơn rõ hơn. Đó, và đây cái cảnh nào là cánh đây không có cánh quạt cho nên chúng ta có thể ngắm được cảnh dễ hơn. Cái số hiệu đây là số đăng tải của tàu bay nha, VNB466. Và đây có một cái phao thì chúng ta sẽ bước lên dễ hơn, nhưng mà đây không có phao thì chúng ta sẽ dùng cái thang ở bên này. Bây giờ thì mọi người sẽ chụp hình ở đây địa điểm đẹp trước khi mà leo lên máy bay. Ở đây các bạn thấy có thể đây thấy là buồng lái của chiếc máy bay này. Thì đi thủy cơ có một điều tuyệt vời là giữa buồng lái và khoang khách thì sẽ không có cái sự ngăn cách, cho nên là mọi người ngồi đây thì còn vẫn có thể thấy được
cảnh mà cất hạ cánh từ buồng lái rất là tuyệt vời. Và nếu như các bạn có dịp thì các bạn nên đi thử trải nghiệm này, không chỉ ngắm cảnh mà những bạn yêu thích máy bay có thể ngắm được cái buồng lái rất là gần và không có sự ngăn cách như thế này. Đó, cho các bạn xem nè, không có sự ngăn cách bên trong luôn. Yeah. Và bây giờ thì các phi công đang chuẩn bị các cái khâu cuối cùng cho chuyến bay này. Rồi và bây giờ thì hai bạn phi công sẽ hướng dẫn một số cái quy định và an toàn trước khi chúng ta bay. Ok, trước khi mọi người lên tàu thì mình sẽ có một cái buổi safety briefing rất là ngắn thôi. Thì tàu mình sẽ là tàu Cessna 208 sản xuất từ Mỹ. Và chặng bay của mình hôm nay sẽ bay cất cánh từ sân bay Đà Nẵng và hạ cánh ở Phú Bài. Trong chặng bay thì mình sẽ có khoảng 10 đến 15 phút ngắm cảnh bay một vòng thành phố Huế. Và mình sẽ bay ở độ cao khoảng 5.000 feet. Sau đó giảm độ cao xuống và ngắm cảnh ở thành phố Huế khoảng 1.000 feet. Thì trên tàu của mình sẽ có 4 cửa thoát hiểm, 2 phía trước và 2 phía sau. Khi mà hành khách mà ngồi ở phía trước á, thì khi mà có trường hợp khẩn cấp xảy ra, hành khách sẽ thoát hiểm bằng 2 cửa phía trước. Và nếu ngồi phía sau thì thoát hiểm bằng 2 cửa phía sau. Trong mỗi cái ghế sẽ có cái áo phao, nó nằm ở trong những cái túi màu vàng. Thì phía trước mỗi ghế sẽ có một cái áo phao. Những trường hợp hạ cánh khẩn cấp trên mặt nước sẽ mở cái áo phao ra, choàng qua đầu vòng queo và giật phồng nó lên. Nhưng mà nhớ giật phồng nó lên khi mà mình bước ra khỏi tàu bay, không được giật phồng nó lên trong tàu bay. Rồi thì chuyến bay của mình là chuyến bay không hút thuốc trong suốt chuyến bay và yêu cầu thắt dây an toàn trong suốt chuyến bay. Và chặng bay của mình cũng ngắn thôi cho nên là không cảm giác là không thoải mái đâu. Rồi thì trong mỗi một cái ghế nó sẽ có cái túi của cái ghế, nó sẽ có cái safety briefing card. Thì khi đó mình sẽ cần lưu ý để đọc thêm qua nó. Mọi người có câu hỏi gì thêm không ạ? Cảm ơn. Có một câu nữa là ngồi phía bên nào thì ngắm cảnh thành phố Huế sẽ đẹp hơn. Tức là ngồi bên nào cũng sẽ ngắm cảnh giống nhau. Phi công sẽ cố gắng để bay và show cho hành khách những cái view đẹp nhất có thể. Tức là ngồi bên nào cũng có thể. Bên nào cũng được. Rồi, nếu không có question gì nữa thì welcome on board. Ok, chúng ta sẽ bay thôi. Rồi thì bây giờ mọi người sẽ lên và từng người bước lên một thôi, tại vì cái cầu thang này nó cũng khá là mỏng manh. Đó. Đây là bên trong của thủy phi cơ. Đó, các bạn thấy ở đây ghế được sắp theo cấu hình là 1, 2. Nó đi khá là chật tại vì máy bay cũng khá là nhỏ thôi. Bây giờ Travis sẽ ngồi ở phía đầu này để có thể quan sát được cái quá trình cất hạ cánh. Hello các bạn, và lần đầu tiên mà Hoàng lên một cái máy bay mà có cái không gian nó hẹp như thế này, nhưng mà rất là thích thú tại vì không gian ấm cúng, mọi người ngồi với nhau và có thể ngồi gần với phi công luôn, rất là tuyệt vời. Và chắc là anh cho biết ngồi bên phải thì Hoàng sẽ ngồi bên trái để có thể thu được những cái hình ảnh đẹp nhất cho các bạn nha. Sao, cảm giác thế nào Nam? Lên một máy bay quá nhỏ. Cảm thấy nhỏ như này nhưng mà là rickit đấy các bạn ạ. Thường thì tôi chỉ được xem những cái máy bay này hay là cái cuộc sống, những cái trải nghiệm này đối với hội rickit ở trên Instagram ấy. Nhưng ngày hôm nay ở trên phim thôi. Nhưng mà ngày hôm nay được cái trải nghiệm thực tế thì thấy khá là vui. Đấy. Trong đời người thì ít nhất cũng nên một lần có những cái trải nghiệm như thế này. Đúng rồi. Và đây hội Rickit thuê bao nguyên chiếc máy bay cho các bạn. Hơi nổ một tí nhưng mà thôi hôm nay mình bao thật mà, đúng không? Mình bao nguyên chiếc máy bay, chả có ai bay cùng cả. Rồi bây giờ thì mọi người đã phải thắt dây an toàn và bay đây. Chuyến bay ngắn thôi nhưng mà chúng ta vẫn phải thắt dây an toàn nha. Rồi bây giờ chúng ta bay thôi. Bạn có bản hướng dẫn an toàn nè, các bạn lên máy bay nhớ đọc bản hướng dẫn an toàn nha. Rất là đầy đủ và chi tiết. Đó. Ngoài ra thì chúng ta có áo phao và cái khăn giấy ướt của Hải Âu. Đây. Rồi bây giờ máy bay chuẩn bị nổ máy rồi, chúng ta sẽ không nghe được âm thanh nữa, chỉ nghe tiếng ồn thôi. Có túi nôn nè các bạn, đó, cho những ai có nhu cầu nha.
Và bây giờ thì xe Follow Me đang dẫn máy bay ra đường băng để chuẩn bị cất cánh. Và một trong những điều thú vị khi đi thủy phi cơ hay là loại Cessna này của Hải Âu là các bạn không phải tắt điện thoại di động, mà các bạn có thể mặc sức dùng các thiết bị điện tử của mình để có thể quay chụp lại những khoảnh khắc tuyệt vời khi bay ở tầm thấp. Nào, bây giờ chúng ta cùng cất cánh thôi. Và ngay lúc này đây, ngay dưới cánh của máy bay thì các bạn có thể thấy thành phố Đà Nẵng, nơi được coi là thành phố đáng sống nhất Việt Nam. Có lẽ các bạn cũng không khó để nhận ra những tòa nhà quen thuộc. Và nếu tinh mắt một chút, các bạn để ý bên phải màn hình chính là ga Đà Nẵng. Còn đây là khu vực đèo Hải Vân, nơi phân chia ranh giới giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Thừa Thiên Huế. Tôi nghĩ rằng là yêu máy bay là phải tổ chức sinh nhật trên máy bay, đúng không? Ngày hôm nay rất là trùng hợp sinh nhật của anh Phương, nên tôi nghĩ rằng là cách gây bất ngờ tốt nhất cho anh đó chính là tổ chức một bữa tiệc sinh nhật nho nhỏ trên chuyến bay này. Và nói chung là hôm qua thì là sinh nhật của Travis, mà hôm nay thì bay, và cũng rất bất ngờ khi mà Hoàng Nam đã chuẩn bị một chai bia và một cái bánh hình thù rất là dễ gợi đến những cái thứ mà hạnh phúc và sung sướng, này cái bánh sinh nhật. Giao thoa của đất trời, đúng không? Cái này là giờ người Trăm là cái gì? Sony và Linga. Rồi rất là cảm ơn Hoàng Nam. Đây, Mình hát một bài chúc mừng sinh nhật đi nhờ. 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Thổi nến. Bây giờ Trên máy bay không có nến được, cho nên là phải thổi nến chay chỗ này. và cái thực ra cái kế hoạch này là em đã biết từ hôm qua với Hoàng Nam rồi, nhưng mà giữ bí mật tới hôm nay để mà làm anh Phương bất ngờ. Và thì nhân dịp là sinh nhật Sếp là hôm qua sinh nhật nhưng mà chưa có chúc mừng sinh nhật đâu, là để dành cho ngày hôm nay nè. Thì chúc anh Phương là ngày càng mạnh khỏe, có sức khỏe thì mới làm được nhiều chuyện và đưa yêu máy bay ngày càng tiến xa hơn và đưa đến nhiều thông tin bổ ích hơn cho các bạn trẻ. Còn bây giờ thì chia rất là cảm ơn mọi người. Em chúc anh trẻ mãi không già. Chúc cái đó thì rất là già rồi. Chủ nhân của bữa tiệc trên máy bay hôm nay, một bữa tiệc sinh nhật rất là ngắn nhưng mà cũng rất là ý nghĩa trên máy bay. Và bây giờ, máy bay đang đến khu vực thuộc hệ đầm phá Tam Giang, cầu 2. Đây là tổng thể đầm phá ven biển trải dài khoảng 68 km thuộc địa phận 5 huyện là Phong Điền, Quảng Điền, Hương Trà, Phú Vang, Phú Lộc của tỉnh Thừa Thiên Huế. Khu đầm này gồm 4 đầm gồm phá Tam Giang, đầm Sam, Thanh Lam, đầm Hà Trung, Thủy Tú
và đầm Cầu Hai. Bây giờ mình cách Phú Bài khoảng bao xa nữa? Hiện tại thì mình cách sân bay Phú Bài khoảng 4 nautical mile. Và mình sẽ chuẩn bị, mình đang trên đoạn đường descent xuống, giảm độ cao xuống, và mình sẽ bay vòng qua cái vùng quay ngắm cảnh ở Huế trước khi mình đáp. Và tức là trước khi mà mình hạ cánh xuống Phú Bài thì mình sẽ vòng ngắm cảnh ở Huế đúng không em? Đúng rồi. Và những cái khu vực nào ở thành phố Huế thì mình sẽ bay qua mà? Mình sẽ bay qua những cái địa điểm nổi tiếng như là những cái lăng ở Huế và đại nội Huế, Kinh Thành. Tức là mình sẽ nhìn thấy đại nội Huế và Kinh Thành Huế từ trên cao luôn. Mình sẽ bay dọc cái dòng sông Hương. Nhìn phía dưới thì mình sẽ thấy được những cái giống như là người ta đánh bắt cá, người ta làm những cái trap á, những cái bè, những cái bẫy cá ở phía dưới. Ở đây thì mình có thể nhìn xuống từ dòng sông phía bên đây mình có thể nhìn thấy được rồi. Từ trên nhìn xuống, các bạn có thấy các đầm tại khu vực này giống như một bức họa trừu tượng không? Thực ra những đường nét ngang dọc bên dưới chính là những chắn sáo và nhà chồ nơi người dân nuôi trồng thủy sản trên đầm. Và nơi đây cũng là địa điểm mà nhiều nhiếp ảnh gia yêu thích sáng tác. Và đây, thành phố Huế đây rồi. Chúng ta có thể thấy thành phố Huế nằm rất yên ả bên bờ sông. Còn đây là toàn bộ hoàng thành Huế nhìn từ trên cao. Các bạn có thể nhìn thấy rõ kỳ đài, quảng trường Ngọ Môn cũng như Ngọ Môn từ trên cao. Và có thể nói đây là một dịp hiếm hoi để chúng ta có thể ngắm nhìn được toàn bộ hoàng thành Huế từ trên cao so với những gì mà chúng ta chỉ nhìn thấy cận cảnh ở phía dưới mặt đất. Sau gần 40 phút bay từ Đà Nẵng và sau đó ngắm cảnh ở Huế thì máy bay đã chuẩn bị hạ cánh xuống sân bay Phú Bài, kết thúc chuyến bay đầu tiên với Hải Âu trong ngày hôm nay của Travis. Em vừa hạ cánh xong các bạn, và phải nói hôm nay cực kỳ tuyệt vời là cơ trưởng đã đáp một cái cú mà mình cảm nhận là mình không cảm nhận được mình đáp luôn, cực kỳ êm. Cho nên là bây giờ cảm giác vẫn còn lâng lâng lắm. Cho nên là thôi bây giờ mình xuống máy bay đã ha. Vẫn còn một chuyến nữa, các bạn đón xem nha. Chưa hết đâu. Trong đây ghế rất là hẹp các bạn. Hẹp luôn.
Đó, và bây giờ thì máy bay đã hạ cánh xuống sân bay Phú Bài. Tuy nhiên thì anh em vẫn còn một chuyến bay nữa chưa dừng lại đâu, cho nên các bạn tiếp tục đón xem và đừng tắt vlog nhé. Và bây giờ mọi người sẽ lên xe này để di chuyển vào bên trong nhà ga. Khi mà dùng bữa trưa tại sân bay Phú Bài thì hai anh em lại tiếp tục lên đường trở về Đà Nẵng cùng với Hải Âu. Và lần này trên đường về có gì hay thì các bạn cùng hai anh em khám phá nha. Mình đã có thẻ lên tàu và thẻ lên tàu lần này cũng lại là viết tay các bạn ạ. Bây giờ thì anh em sẽ đi ra máy bay bằng cái xe buýt này, các bạn thấy không? Máy bay nó con bự, xe buýt cũng bự hơn máy bay nữa. Anh em chắc là sẽ chiếm chọn cái xe buýt này thôi. Wow. Xe buýt mình mấy ra anh em một chiếc xe buýt luôn. Nam múa cột đi. Sao bảo múa cột mà? Múa cột đi. Chúng ta sẽ biểu diễn múa cột. Bởi vì chúng tôi đang sở hữu cả một cái xe buýt rất riêng, to hơn cả máy bay. Trong khi máy bay kia cho đi bộ ra luôn nên là có Anh sợ anh em nó nóng, mình khuyến khích người phải đi xe. Rồi bây giờ mọi người sẽ lên máy bay để bay về lại Đà Nẵng. Nam ngồi trên hàng một buồng lái đi để quay cho dễ, anh ngồi dưới nha. Và bây giờ máy bay đóng cửa và chúng ta chuẩn bị khởi hành. Và ở chuyến bay quay về này thì một lần nữa Travip lại được ngắm cảnh đẹp của Thừa Thiên Huế trước khi rời mảnh đất này để đi vào Đà Nẵng. Và trước khi hạ cánh xuống sân bay Đà Nẵng thì máy bay có vòng xuống phía Nam qua Cửa Đại và Hội An. Bây giờ máy bay đã vừa hạ cánh xuống sân bay Đà Nẵng và một cái cú đáp siêu êm các bạn, rất là êm luôn. Bây giờ thì cửa Đăng Bả đã được mở để chuẩn bị đi xuống và đi vào trong nhà ga. Và bây giờ thì là mọi người sẽ xuống máy bay và tiếp tục di chuyển vào nhà ga bằng xe. Cảm ơn Hoàng rất là nhiều, chuyến bay này rất là tuyệt vời. Cảm ơn anh đã trải nghiệm chuyến bay cùng em ạ. Rồi, cảm ơn em nhiều nha. Cảm ơn. Rồi. Có chụp mấy tấm cái gì em gửi cho. Ok, có gì gửi nha. Trải nghiệm chuyến bay của em ạ. Cảm ơn em. Chuyến bay an toàn và rất tuyệt vời. Thank you very much for the safe flight. But today the touching is really smooth. Oh, I'm glad, yes. Yeah. Every day is very smooth. Yeah. It's special for you guys though. Yeah, you know, but actually I didn't feel that like this touch, especially when we landed in Huế. Oh, okay. It's so smooth, it's so soft. Yes, thank you. Okay, hope to see you in other flights. Yes. Okay, And I'll bye. look for you on YouTube. Okay, sure. Và lúc đầu thì mình cũng
cảm thấy rằng đây là một cái thách thức rất là mới. Lần đầu tiên mình có những trải nghiệm này, nhưng mà sau khi đã hoàn thành chuyến bay rồi thì thực sự là rất là tuyệt vời. Và Nam nghĩ rằng là các bạn hãy nên có những cái trải nghiệm như thế này một lần nữa. Và mình cũng hiểu vì sao mà cái kênh Yêu Máy Bay ra đời và được đón nhận như vậy. Bởi vì thực sự khi mà bay tầm thấp như này và trải nghiệm mà gần gũi hơn với mọi người, với phi công, với tất cả các anh em, thì mình thấy rằng là mình là một fan cứng của Yêu Máy Bay. Mình cũng một fan cứng của Challenge Me. Rồi, và nếu các bạn thích video này, các bạn đừng quên nhấn subscribe nhé. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt các bạn.